cái khuôn mẫu giới tính đó mình được dạy. Đó, nó bẩm sinh chứ. Nam không được có tóc dài. Đúng rồi. Nó phải bắt buộc đàn ông bỏ tiền là đàn bà bắt buộc phải làm. Đúng rồi. Không bị cái gì giống này, không bị gì trơn mà còn lời Không hai lời nữa. Lời thêm được người phụ nữ thứ ba sắp cưới nữa. Ủa sao Nói mà đi, phải nói- sai sai? nói đi, nói đi. Ngược lại cái lỗi sai luôn từ người đàn ông. No. Anh đừng có bảo gì đàn ông là làm gì. Anh xin phép rút ra khỏi cuộc chiến này nha. Vì đó là hai bên bình đẳng với nhau thôi. 2, 3. Chào mừng tất mọi người. Chào Ghét mọi người mà. em ghét mọi người quá em muốn Rồi. đâm. Giờ là bạn nghĩ khuôn mẫu giới tính được dạy hay là bạn tính bẩm sinh? Chắc là được dạy. Được Ví dạy dụ hả? Đúng rồi. trong bụng mẹ ví dụ như là đi bệnh viện kiểm tra được biết là giới tính là Con nam trai, rồi, con gái. như vậy là mẹ sẽ tự nhiên mua áo màu xanh hay là đồ màu xanh, Màu đen kiểu màu như là đen con màu trai đậm hơn nhưng mà không mua màu hồng. Nhưng mà Vậy đó là mà- mới sinh ra thôi, vậy- nhưng mà lúc lớn lên thì sao? Tại vì Không, thật người ra ta là- thường hay nói là cha mẹ sinh con trời sinh tính mà. Nhưng mà Đúng thật rồi. ra là phải công nhận là từ bé lớn anh luôn được cha anh hướng theo một hướng là anh phải luôn cắt tóc ngắn. Không hẳn là cha Bạn- mẹ đâu bạn mà ăn ông gì ông vậy? bà ta cũng vậy á, cũng hướng là kiểu như là nam là nam, là nữ là nữ Đúng đó. rồi, thì đó là mình được dạy. Nhưng mà cái mà mình thể hiện ra bên ngoài đó là cái mình suy nghĩ, cái nó không phải người ta dạy cho mình. Anh thấy nó 50-50 lắm. Ba mẹ anh là cho để tóc dài nè, mẹ anh cho mặc váy luôn nè. Rồi một váy luôn hả? Biết tại sao? Cái này nó hơi tế nhị chút xíu. Tại vì mình có một cái gì đó ở giữa thôi. Mỗi lần mà mặc cái quần mà kéo vẹt mochi vô thì nó bị kẹt. Đó, cho nên là mặc váy đi cho dễ con không bị kẹt. Đó. Thì thật ra em vẫn thấy cái đó là được dạy. Đó, nó bẩm sinh chứ. Ở trong người anh thích cái gì? Em- Đó, mọi nhưng người cái đó là cũng- anh thích thôi. Anh thích nhưng mà bố mẹ anh cũng là người đã giúp anh bộc lộ cái sở thích đó. Nhưng nếu ở gia đình khác, ví dụ như gia đình em một gia đình miền Trung, từ bé đến lớn luôn hướng em theo cái định hướng là con trai thì không được mặc áo hoa hòe, phải là quần tây sơ mi sơ vin đóng thùng, xong tóc ngắn cắt ngắn trên mang tay các kiểu bla. Tới đến khi em chọn cách là em sống khác đi, em làm những cái em thích và em để tóc dài. Cái đó gọi là em đi ngược lại với khuôn mẫu mà gia đình đã dạy em từ bé. Thế thì cái đó ba mẹ em lại không chấp nhận. Mình nói khoa học đi nha, bạn nghĩ cái khuôn mẫu giới tính đó nó đã đến từ cái bẩm sinh con người, đa số là như vậy. Không, thật ra như vậy nè, em nghĩ vậy nha. Con người họ theo xu hướng là theo số đông. Tự nhiên cái là ngày xưa có phải đàn ông ngày xưa để tóc dài không? Hồi xưa đàn ông để tóc dài. xưa đấy nó dài. Ngày xưa vua quan trung cái kiểu anh cột tóc hết đó. Lê Lợi Đi chiến trận cũng để tóc dài. Nhưng mà anh coi phim cung đấu bên Trung Quốc đồ này kia là người ta vẫn để tóc dài biếm lại các kiểu ấy. Nhưng mà tới bây giờ người ta lại đi theo một cái xu hướng khác là người ta thấy là tất cả mọi người con trai đều để tóc ngắn, thì mặc định con trai nó phải là để tóc ngắn. Cho đó mình bị ảnh hưởng bởi văn hóa phương Tây. Không, phương Tây bên ta qua người ta để tóc ngắn, mình để tóc ngắn theo ta đó. Nhưng mà phương Tây ngày xưa họ vẫn để tóc dài kiểu uống Napoleon một không kiểu. Mấy cái người đó quý tộc nhưng mà đôi guốc Quý tộc thôi, đôi guốc ban đầu dành cho ai? Là dành đàn ông. Đúng rồi, đàn ông quý tộc phương Tây. Đôi guốc dành cho đàn ông. Nhưng mà sau này đàn ông mới trở thành của phụ nữ, xong người ta mặc định đôi guốc là của phụ nữ rồi, đàn ông đâu có được mang guốc nữa đâu. Bạn nghĩ nó có ảnh hưởng gì tới cá nhân của bạn nói riêng và xã hội nói chung? Riêng bản thân mình khi mà mình làm một cái việc gì đó mà khi mà mình không có khuôn mẫu giới tính của mình không ra nam nữa không ra nữ thì đương nhiên là có rất là nhiều ảnh hưởng. Đầu tiên là người ngoài họ sẽ nhìn và họ đánh giá, họ kỳ thị và họ sẽ nói là cái con người đó sao nó lại kỳ cục như vậy. Một cái show đi nhảy đi, họ tuyển nam, em đăng ký nam, đến khi họ nhìn cái profile của em tự nhiên họ hỏi là ủa này là nam hay nữ gì? Ủa anh tuyển nam mình đâu tuyển nữ đâu. Một cái show nó cần nữ, em cũng nhắn tin với y chang cái người đó luôn. Em kêu anh ơi cái profile của em nè, nhưng mà anh tuyển nữ chứ không có tuyển nam. Cùng một người kiểu như họ cứ mặc định trong đầu họ là show này là chỉ có nữ diễn thôi hoặc là chỉ có nam diễn thôi, không thể được cho unisex diễn. Nhưng mà họ sai là unisex có thể diễn được nam và nữ. Việc mà áp đặt như vậy cũng khá là sai, giống Dạ. như cái việc mà ngay từ đầu người ta đã đặt ra những cái định kiến, đúng không? Giữa một công việc gì đó cần sự lãnh đạo thì người ta sẽ chọn người nam. Dạ. Mặc dù năng lực của hai người bằng nhau. bị phí phạm. Đó, đúng Dạ. rồi đó. Phí Nhưng phạm mà tài thật sự sản. nha, mình kéo về cái thời xa xưa coi. Nữ chính Chương quyền chắc đâu, chương gì đâu. 2-3 chương 3 triệu đâu. có thị sao nữa. Chưa, người ta cứ nghĩ vua là một cái người trị vì kinh khủng nhất. Nhưng mà không phải đâu, hoàng hậu mới ghê đó. Đúng rồi anh. Trời, họ nắm trong tay lục cung. Đó, rồi mình lật ngược lại đi. Có những cái người ta nói chỉ dành cho nữ thôi, chẳng hạn như là đầu bếp, trai không ai lại Làm làm bếp. cái đó. Đầu bếp thì Nhưng nó mà chưa đầu bếp có là những người nổi tiếng là đàn ông không mà. đầu bếp thì nó chưa có gọi là xa lắm, nhưng mà ví dụ như make up. Dạ đúng rồi. Make up là xưa đó là chỉ có là làm. người ta phải khuôn khổ
là bắt buộc là phải nữ làm. Dạ. Nhưng mà thời bây giờ thì mọi người cứ biết Nam rồi làm đó. đẹp lắm anh ơi. Nam không, mà nam làm xuất sắc. Theo khoa học, phụ nữ có chức năng để sinh con. Để- Nhưng mà không phải là bắt buộc nha, không Dạ. phải là bắt buộc phải sinh Dạ. con, nhưng mà có chức năng sinh con. Nhưng mà em có thể sinh con nhưng mà em không có chức năng để nuôi con. Dạ. Nhưng mà nếu chồng của em giỏi hơn thì em sẽ cho Đưa cái chồng nhiệm dạ. vụ Đâu kêu chồng Bravo. đâu, Bravo. đâu kêu chồng đâu kêu. Nghĩa là nói chia ra cho cả hai người ai làm tốt phần nào hơn thì người đó sẽ làm. Nếu như người chồng làm tốt cái phần việc chăm con nuôi con làm rất tốt, Nuôi con và được. sau khi sinh chị cảm thấy quá mệt mỏi, chị không thể nào, chị áp lực, họ chỉ cần phải ra ngoài để khuây khỏa tinh thần, Tiền. thì cái việc người đàn ông phải làm đó là phải giúp người phụ nữ của mình. Bạn nghĩ gì về chủ nghĩa đàn ông đích thực? Một người đàn ông đích thực là luôn luôn phải, thứ nhất là ga lăng, thứ hai là phải biết đi kiếm tiền và về nuôi vợ con, cái thứ ba nữa là phải mạnh mẽ, lúc nào cũng phải là người mạnh mẽ chứ không có gì được. Em đi ngược lại với suy nghĩ của anh nha, em nói trước để anh khỏi phải chạnh lòng. Chạnh lòng, anh đâu có gì phải chạnh lòng đâu. Tại sao mình phải suy nghĩ như vậy về người đàn ông? Cái những người mà không có cái đó thì họ không phải đàn ông hả? Họ vẫn là đàn ông mà. Dạ, đúng chính xác. Người đàn ông không làm được những công việc nặng nhọc, họ vẫn là đàn ông. Họ làm Vấn đề là được. họ không có đủ khả năng để làm những việc nặng nhọc thì họ không làm. Hoặc là người đàn ông phải đi ra đi nuôi kiếm tiền cho gia đình, nhưng vấn đề là nếu người đó không có năng lực để mà đi ra ngoài, và người vợ của họ hoặc là người bạn người partner của họ trong cuộc đời á, Dạ. họ làm được điều đó tốt hơn người đàn ông, thì người phụ nữ vẫn có thể làm điều đó và người đàn ông vẫn có thể ở nhà chăm lo chu toàn cho gia đình. Cái tự nhiên những người khác suy nghĩ và nói rằng là đó không phải là người đàn ông đích thực. Tại sao? Người cái chiêu nghĩa này em thấy không công bằng. Đúng rồi. Tôi nghiệp Không nam, đúng, không công. nam phải mạnh lên, nam phải giữ cửa cho phụ nữ vào, hay là phải kéo Kéo ghế ghế. cho người phụ nữ ngồi. Ờ. Người ta nhìn là cái đó là đúng. Nên một số phụ nữ vẫn có cái ý kiến Suy nghĩ. Suy nghĩ riêng của đó họ là là- tại sao nam mà không làm hành động đó. Như vậy là có một cái Không bị bấp bênh quá đúng không? Giống như là những cái ngày trọng đại của em, Dạ. em sẽ được tặng hoa đúng không? Dạ. Giờ thí dụ mà tự nhiên ngày nào đó mình được bạn gái mình tặng hoa, mình nghĩ gì? Cũng vui chứ bộ. Ờ. Vui chết đi, Thì nhưng đó. mà Đúng rồi. em không có bạn gái. Vậy cái câu hồi nãy là mâu thuẫn nè, giống như là đàn ông không được tụm 5 tụm 3 lại để mà nói chuyện đúng không? Dạ đúng rồi. Nếu vậy thì mọi người đi nhậu bàn công Đúng việc rồi. 5 tụm 3 để Dạ, làm đúng cái rồi. gì? Lên miệng hết Không, đi, không phải cho tụm 5 tụm 3 đây Thật nhậu ra là cái với bạn câu- công việc, còn mà tụm 5 tụm 3 là ngồi trong quán cà phê xóm là này xong rồi các con. kiểu Nói gì anh phôi các kiểu. Không, vậy đó gọi là tám rồi. Trong xóm anh rất nhiều những người như vậy nha. Những Là ông- tám rồi. Những ông già luôn á. Ta tám rồi. không, em thấy chuyện đó bình thường á. Ừ. Tại sao phụ nữ họ có quyền ngồi tụm 5 tụm 3 tụm 7 tụm 8 lại nói chuyện, cái người ta tự nhiên gắn cái tên cho người ta là mấy bà đó, mấy bà là 8, mấy Bà nhiều chuyện. Tại sao cái người đó có biệt danh riêng, tại sao đàn ông không được làm những chuyện Đúng. đó? Họ cũng có nhu cầu riêng, họ cũng sau một ngày làm việc mệt mỏi đi, họ cũng có quyền ngồi nói Trao chuyện đổi, phím đúng với rồi. nhau. Dạ, mọi người thấy gọi tôi là bác Ba Phi mà. Còn một câu nữa mà hồi nãy mấy câu hỏi là đàn ông có được khóc không? Yeah. Có chứ. có Được. chứ, là con người. Người con ai cũng sẽ có cảm xúc và cũng không ai hoàn hảo tới nỗi là sẽ không bao giờ có bế tắc. Và nước mắt thể hiện Đúng cho mọi rồi. người biết Là là chúng ta có Có trái tim nhiều mà. lúc đàn ông khóc ở đây không phải là xà xuống ngồi khóc hu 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 giống như mấy chị phụ nữ, nhưng mà khóc ở đây là lựa một góc nào đó Ngon. ít người, Dạ đúng rồi. thậm chí là không có ai. Làm một lần nữa em lại Đi ngược lại. Đi ngược Ok lại. ok. Tại sao người đàn ông không được để cho người khác thấy được cảm xúc của mình? Tại sao vậy? Đây là câu hỏi em đặt ra cho anh đó. Tại sao vậy? Mọi người cứ biết là đàn ông có hai cái lòng tự trọng cao lắm, Dạ từ từ. hay rất là cao luôn. Họ luôn luôn tạo cho mình một cái bề dày hoặc là một cái áo giáp, lúc nào họ cũng là người mạnh mẽ. Họ không muốn người khác nhìn Thấy được cái điểm sự yếu của mình. yếu đuối của mình. Anh có bao giờ khóc không? Có khóc rất là nhiều lần chứ không phải Con là người một mà lần. em ai cũng phải khóc chứ. Khóc là ví dụ như một là trèo lên sân thượng. Thôi cái đó nguy hiểm, nhiều khi nghĩ Không, quẩn. sân thượng ở đây nó có cái ban công đàng hoàng. Sân thượng là nơi để máy giặt chứ không phải là sân thượng là chỉ để trèo lên đứng khóc rồi điên điên nhảy xuống là thế à. là sai. Thì giống như đã có chia sẻ có một hội bạn là toàn những người ngầu ngầu không mà, giống như những ông lớn tuổi luôn á, thì dạng Sugar như daddy. là họ không có sugar daddy mà Anh này họ là những người mình định nghĩa đàn ông đích thực là những người có lý tưởng sống nè. Nhưng mà Bảo vệ những những cái lúc xung quanh. mấy người đó khóc thì khóc ở đâu? Khóc chung với Nguyên họ một bạn. đám ngồi khóc chung nhau rồi như con nít khóc vậy đó. Vậy ai lại có thể nói ôi mấy này đàn bà hay là gì đâu có. Họ rất là mạnh mẽ đó, nhưng mà họ đang thể hiện cảm xúc của họ thôi. Bạn nghĩ khuôn mẫu giới tính có ảnh hưởng gì đến bình đẳng giới tính không?
Ảnh hưởng nhiều quá. Rất nhiều. Muốn hỏi không biết tại sao nếu phụ nữ cưới với một đàn ông, phụ nữ phải sống chung với đàn ông, qua nhà chồng sống. Nếu nghỉ Tết hay là có một cái lễ quan trọng, phụ nữ phải chuẩn bị tất cả món ăn mà nam nó chỉ khác cái chỗ đó ngồi thôi. im uống hay Uống là nước, xem uống trà. tivi, uống trà, uống cà phê. Nhưng mà sao không làm? Cái đó là tủ cung Nghĩa là người ta của chồng, không phải là của phụ nữ. Còn ở nước mình thì Tết là mình phải mọi người cùng làm. Thì thật ra vẫn có trường hợp như Có. như đây. Đúng rồi, ví dụ như là anh mời bạn của anh nè, ai sẽ chuẩn bị món ăn? Người vợ. Vợ ngồi Vợ im luôn không? là Hay là vợ là người chuẩn bị? Đúng không? Là người chuẩn bị. Thì đó, anh tự mặc định đóng đâu như vậy. Anh Nhưng chỉ mà anh là- là người dắt bạn về mà. Anh phải có Ừ. nghĩa vụ Phải của người bạn phụ của mình nữa. chứ. Việt Nam mình vẫn có một số nơi nha, là khi mà dọn cơm lên bàn ăn á, chỉ có người đàn ông mới được ngồi bàn ăn ở trên thôi, còn người phụ nữ ra đằng sau hết, không được. Gặp em là cái nồi vô đầu. Linh, mình nấu cực khỏi mà hút luôn. Trong trường hợp là năm nào đàn ông cũng trả tiền, phụ nữ làm như vậy đã công bằng chưa? Chưa. Không, em nghĩ là chưa đâu. Đàn ông bỏ tiền, ok, đàn ông có Tức quyền là em không trợ đổ giúp xí hoặc cho là không cái giúp vấn cũng đề lúc được. nãy, đúng không? Nếu họ không có thế mạnh về việc nấu ăn, nhưng làm ơn hãy để cho sự công bằng nằm ở đây là người đàn bà, người đàn ông ăn cùng một lúc, ăn cùng mâm, nói chuyện cùng một câu chuyện. Chứ tự nhiên cùng một gia đình mà phải chia ra chuyện đàn ông, chuyện phụ nữ. What? Chuyện gì là chuyện đàn ông, chuyện gì là chuyện phụ nữ? Em mình nói thêm về cái câu đó, cái câu hỏi đó ảnh hưởng với bình đẳng giới không? Có nha, có rất lớn luôn á. Người ta luôn tự mặc định là cái lỗi sai trong một cuộc tình luôn là đến từ người phụ nữ. Ủa, thiệt hả? Chấm Anh lại hỏi. nghe ngược lại cái lỗi sai luôn từ người đàn ông. No. Anh đừng có bảo vệ đàn ông là làm gì. Đúng rồi, em Không bảo vệ, đó là ý kiến mà, cái đó là ý kiến mà, sao bảo vệ trước được? anh phản bác về thằng mắt sau. Nè, lúc nào phải là người đàn ông khi mà đi ngoại tình đúng không? Đến ghen, đánh ai? Đánh người phụ nữ. Đâu có đánh ông đâu. Đánh con bồ nhí á, người cần đánh là ai? Thằng đàn ông á, ai ngoại tình? Thằng đàn ông ngoại tình. Còn cái nữa, người thiệt nữa là người vợ nha. Khi hai người đó ly dị, lúc nào người ta cũng sẽ đặt câu hỏi là con này nó làm không được cái gì để thằng này nó phải đi ngoại tình. Lúc nào cũng đặt câu hỏi như vậy đúng không? Cuối cùng người đàn ông làm cái gì cho người đàn ông bị cái gì trong này? Không bị gì hết trơn mà còn lời được hai người phụ nữ. Lời thêm được người phụ nữ thứ ba sắp cưới nữa. Ủa sao Nói mình đi, phải sai nói đi. Em nói trước đi. Rồi em Anh cho nói đi, mình anh nói đi. em phản bác. Hai mày mất bất xúc, mình nói như đi. vậy nè, ở thời điểm hiện tại á, thì em Dạ. thấy ví dụ nha, cái gì phụ nữ cũng được quyền cho là đúng. Ý là nếu mà phụ nữ ngoại tình á thì người ta nói thằng đó phải làm cái gì thì con nhỏ này nó mới đi ngoại tình. Chứ đâu tự rảnh quá tự nhiên phụ nữ mới đi ngoại tình. Phụ nữ người ta là chính chuyên, nó đâu ai vậy mà vậy là thằng này nó phải làm cái gì ghê lắm. Đó. Đúng rồi. Với lại thêm điều nữa là em nói là mỗi lần mà ngoại tình á mà toàn là đánh con phụ nữ, không đánh thằng đàn ông. Cái chị kia đã biết người ta có vợ mà còn la liếm, còn làm đủ mọi cách để ngoại tình, để lôi kéo bồ chồng người ta thì có phải là đáng bị đánh không? Thằng đàn ông không nhất thiết là không bị đánh đâu nha. Có đó bị đánh luôn, hai đứa đánh hai đứa trong khách sạn hoặc là trong một cái quán cà phê hẹn hò gian díu nhau có luôn. Nhưng tại sao đàn ông được 5 thê 7 thiếp, đàn bà không được 5, 6, 7 chồng? Đúng rồi. Tại sao lại có cái quy định đó từ trước rồi? Mọi người đã có cái quy định mặc định về cái điều đó từ trước, cho nên em mới bức xúc để em phải nói là những điều đó. Nghĩa là đàn bà ít nhiều họ vẫn chịu một sự thiệt thòi nhất định trong cuộc sống này bởi những cái quy định khuôn mẫu giới tính được đặt ra. Nói chung là mình nhận chốt lại là khuôn mẫu giới tính ảnh hưởng tới rất là nhiều. Mà một cái vấn đề này thì chúng ta bàn rất là tại vì nó sâu xa luôn. Không, thực ra là không phải mỗi vấn đề này. Tất cả vấn đề trong xã hội nó luôn sẽ có hai mặt. Không, thực ra không phải hai mặt rồi, có 7-8 Muôn mặt. Thì mỗi người họ sẽ có một cái ý kiến khác nhau thôi. Anh biết cái nhận biết về vấn đề tình dục thì sớm á, lúc mình dậy thì đó. Vậy là không sớm rồi em. Lên trên mạng á, mình xem. Đúng không bố? Hôm nay tôi tội tí. Nếu như người bạn đó nghe thấy là chạy mất tiêu rồi thì con đã đang buồn rồi mà mẹ lại càng như vậy nữa thì thôi rồi coi như là mình đẩy con mình đi vô cái bước đường cùng rồi. Chứ người khác là Đúng có rồi, khi là lôi con ra đập một trận thực trước sự là mà nói là mình lúc đó mình sốc thật chứ. Đúng rồi.